nhiều năm qua, Thiết Thạch Group không chỉ kiến tạo hàng ngàn tổ ấm, mà còn không ngừng chia sẻ kinh nghiệm, lan tỏa kiến thức xây dựng nhà ở dân dụng thực tế đến cộng đồng thông qua gần 40 chương trình hội thảo và workshop. Tiếp nối hành trình đó, Hội thảo xây dựng và triển lãm vật liệu do Thiết Thạch Group tổ chức đã diễn ra thành công vào ngày 7 tháng 12 năm 2025, thu hút gần 100 khách hàng cùng 5 đoàn sinh viên các trường đại học chuyên ngành kiến trúc xây dựng đến tham dự và tìm hiểu. Không chỉ là sự kiện trưng bày và giới thiệu vật liệu, chương trình còn là không gian kết nối tri thức và chia sẻ kinh nghiệm thực tế giữa các chuyên gia trong ngành cùng đội ngũ chuyên môn của Thiết Thạch Group và quý khách hàng, từ đó mang lại những kiến thức hữu ích và đầy thực tế cho kế hoạch xây nhà sắp tới, để quý khách hàng có được sự lựa chọn sáng suốt dựng xây nên ngôi nhà hoàn mỹ trong tương lai.